Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 259, sau khi Thạch Hạo vượt qua cửu thiên kiếp, anh ấy đã bỏ mặc lời khuyên của mọi người mà đi tới cuối tầng trời, đối mặt với thập địa kiếp. Lúc này, mở đầu tập 260, chúng ta sẽ bắt đầu với cảnh tượng trời cao chói lóa, nơi ánh sáng của tầng trời thứ 10 đang tỏa ra ánh hào quang. Ở nơi đó có một vết rách hư không, Thạch Hạo đang như một tia chớp phóng về vết rách đó để tiến tới tầng trời thứ 10. Thấy Thạch Hạo liều mạng như vậy, đám người Kim Gia và Vương Gia ở phía dưới không khỏi kinh ngạc, còn mấy người Tào Vũ Sinh thì vô cùng lo lắng. Còn Thạch Hạo, anh ấy thì đã vượt qua hư không và đến lôi trì đang tỏa ra lôi điện cùng khí tức tiên đạo ngập tràn nơi đây. Ngay lập tức bàn tay khẽ động, Thạch Hạo liền đi đến trung tâm lôi trì và ngồi xuống để thu lấy lôi kiếp dịch tẩm bổ cho cơ thể. Khi lôi kiếp dịch vừa đi vào, Thạch Hạo liền cảm nhận nếu bây giờ mình muốn thì hoàn toàn có thể đột phá trảm ngã cảnh. Tuy vậy, căn cơ lại không vững chắc, thế nên Thạch Hạo quyết định sẽ kiềm chế lại. Trong khi Thạch Hạo đang đắm chìm vào trạng thái bế quan, từ phía xa, thúc tổ của Vương Hy quan sát với ánh mắt đầy hằn học. Còn Thạch Hạo, rất nhanh, anh ấy đã đứng trước lôi trì, bàn tay khẽ động, anh ấy liền phóng ra một lực hút màu vàng, thu lấy lôi kiếp dịch vào tay. Thật bất ngờ, khi lôi kiếp dịch bay lên, ẩn chứa bên trong đó còn có cả 3 con lôi long vàng rực cũng đi theo và bị Thạch Hạo thu lấy. Cũng vì hành động của Thạch Hạo, hắn đã khiến thiên đao phẫn nộ, giáng xuống hơn 9.000 luồng lôi điện, khiến Thạch Hạo đau đớn. Ở phía dưới, đại trưởng lão Mạnh Thiên Chính vừa xuất hiện, chứng kiến học trò mình làm như vậy cũng phải mắng chửi vì sự liều mạng của hắn. Ngay lập tức, ông cũng phải phóng ra một ánh hào quang màu vàng chói lóa, chứa đựng thần lực để tiếp sức cho học trò. Bởi vậy, lôi trì cũng muốn theo đó bay đi. Thấy thế, Thạch Hạo liều mạng, hắn dùng sức mạnh đến cực hạn để hút lấy cái ao trước khi hư không khép lại. Hành động này chính thức chọc giận trời xanh, Trảm Tiên Đài lại một lần nữa hiện ra, từ trên trời cao chảm Thạch Hạo thêm một lần nữa. Thế nhưng rất may, khe khẩu hư không khép lại quá nhanh khiến Trảm Tiên Đài buộc phải rút lui. Thạch Hạo nhờ vậy đã thu được cả cái ao chứa lôi kiếp dịch. Ở phía dưới, một nhóm lão hủ có tu vi cao thâm nhìn thấy thứ Thạch Hạo thu được như kho báu vạn cổ, bọn họ nhào thẳng về phía nam chính. Sợ đám đông đang xôn xao, Thạch Hạo mặc kệ, anh ấy lao về phía vùng trời vừa khép lại, nơi đó có một đạo ánh sáng mà Trảm Tiên Đài lưu lại. Khi tới gần, Thạch Hạo quyết định dùng lôi trì để thu đạo ánh sáng kia lại, thế nhưng bất ngờ nó lại như có linh tính mà chạy lung tung. Gần đó, cho dù mấy vụ đại năng cũng chẳng thể bắt được nó. Cảm nhận thứ này là đồ tốt, toàn bộ mọi người ở đây đồng loạt xuất thủ bao vây. Giữa lúc hỗn loạn, một bàn tay nghệch khổng lồ bất ngờ giáng xuống khiến tất cả nghẹt thở. Nhìn nó, đại trưởng lão Mạnh Thiên Chính quát một tiếng, dừng. Thanh âm vừa dứt, chỉ tay tỏa ra pháp lực đỏ sậm, phóng ra trấn áp bàn tay kia. Sau đó, ông liền dùng lôi trì Thạch Hạo thu được, trấn áp luồng ánh sáng và thu nó lại. Khi đạo ánh sáng vàng cam vừa về tay, ông liền đẩy nó về phía Thạch Hạo. Khi sóng gió qua đi, một đám đại trưởng lão xuất hiện. Sau đó, đám đông lại vây quanh Thạch Hạo để trao đổi bảo vật anh ấy vừa đoạt được. Để đổi lấy lôi trì, thậm chí có người còn mang cả pháp khí chí tôn, món bảo bối tâm huyết cả đời ra để thương lượng. Thấy thế, Thạch Hạo bất ngờ nói, chư vị tiền bối, ta có một điều thỉnh cầu, nếu như các vị đồng ý giúp đỡ, thì trước tiên con sẽ giao vật này cho mọi người. Nghe vậy, đám đại lão lập tức đồng ý ngay. Nhìn họ, Thạch Hạo cười cười nói, ta rất thích ẩm thực nên còn thiếu chút gia vị. Vương gia có 9 con rồng, trong đó 5 con đang ở đế quan, ai có thể cho ta thịt rồng, ta sẽ giao lôi trì cho người đó. Thanh âm này vừa dứt, một nhóm các lão ông tiền bối rơi vào thế lúng túng. Nhất thời một người lẩm bẩm, tiểu huynh đệ, chuyện này không thể nào vọng động nóng nảy được. Đáp lại, Thạch Hạo dõng dạc quát, Vương gia khinh người quá đáng, nhiều lần hãm hại ta, vì sao không thể nghiêm trị. Thanh âm vừa dứt, một đại cao thủ của Vương gia không biết từ đâu cất tiếng, một tên tiểu bối như ngươi mà cũng dám sỉ nhục Vương gia ta sao? Nghe vậy, đại trưởng lão Mạnh Thiên Chính lạnh lùng đáp, các ngươi lại dám đổi trắng thay đen, tới tột cùng là ai đang làm càn thế hả? Ngay lập tức, ông vung tay, một bàn tay khổng lồ che dợp bầu trời, giáng xuống, ập về phía nơi phát ra thanh âm kia mà chụp lấy. Tức thì, 3 gã vừa xuất hiện muốn bỏ chạy, nhưng vẫn bị áp lực của Chí Tôn đè nát xương cốt và bị bàn tay khổng lồ tóm lấy. Sau đó, Mạnh Thiên Chính hạ lệnh quát, dẫn vào trong tử lao, ngày sau đưa ra chiến trường chuộc tội. Bất ngờ, lại một âm thanh vang lên quát, Mạnh Thiên Chính, ông quá khinh người đấy. Không hề nao núng, đại trưởng lão tiếp tục vung ra bàn tay lớn, chộp thẳng về phía kiến trúc của Vương gia, khiến huyết quang bùng nổ khắp nơi. Đúng lúc này, âm thanh già nua từ tổ đàn vang lên nói, đạo huynh, xin hãy bớt giận. Nói rồi, một chiếc chiến xa cổ xưa được cổ thú kéo tới xuất hiện, mời Mạnh Thiên Chính vào tổ đàn Vương gia thương nghị. Cứ như vậy, khi đại trưởng lão rời đi, cảnh tượng chiến đấu ở nơi đây cũng kết thúc. Không lâu sau, chỉ thấy đám người Thạch Hạo đã tụ tập lại tại một tòa cung điện. Ngay sau đó, bữa tiệc bắt đầu, tất cả cùng nhau nâng chén và đàm đạo. Nhất thời, nơi đây xảy ra một cuộc luận đàm hết sức sôi nổi. Giữa không khí náo nhiệt, Thạch Hạo bắt đầu lôi từng giọt lôi kiếp dịch ra bên ngoài, khiến những người ở đây trầm trồ.
Cứ như thế, cuộc luận đàm diễn ra trong không khí vui vẻ, ai nấy cũng có phần quà từ Thạch Hạo khiến tất cả vui sướng. Liệu rằng tập tiếp theo 261 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!